Đi vô ăn nè, đó dưa đi lúa dưa chưng hết rồi. Rồi.
Gì? Thấy được rồi hả? Thế nó chua lắm. Cắn thử rồi. Liếm. Bị yếu pin rồi, hết quay được rồi. Bao đất của anh trồng gì mà còn này? Tro đó, tro để dành trộn chung lại á. Như là mai này có xài lân nữa. Xài lân hình như là khử phèn á. Đó không, con bò này cũng quay một hết rồi. Nửa bao rồi, ok rồi. Nhiều quá cũng không tốt. Nhiều quá nó nóng. Vô nửa bao là cũng nhiều lắm rồi đấy. Đó, vậy cái rải lên lớp mỏng cái đất cũ, cái sơ dừa cũ này lên nữa ok luôn á. Được rồi thì cào cào mấy anh kia qua bớt thôi. Bỏ nhiều quá. Nhiều quá nóng hư bộ rễ á. Rồi tháng 2 tháng nhìn vô tiếp.